Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Tiêu Chiến và Dương Dương bằng tuổi nhau, cùng khung hình khiến fan rụng tim vì quá đẹp trai. Tiêu Chiến và Dương Dương, hai ngôi sao lớn có hào quang riêng, thực sự là cùng tuổi và cùng đẳng cấp. Trực tiếp khiến nhiều người bối rối. Chưa kể họ đã tạo dựng được sự hiện diện mạnh mẽ trong sự nghiệp diễn xuất của mình. Chỉ cần so sánh hai người với nhau cũng đủ khơi dậy những cuộc thảo luận sôi nổi giữa người hâm mộ và khán giả. Trên thực tế, cả hai đều đã trải qua con đường trở thành ngôi sao đầy thử thách và vất vả. Tiêu Chiến trở nên nổi tiếng một cách nhanh chóng với vai Ngụy Vô Tiện sau Trần Thanh Linh. Từ một tay nghiệp dư trở thành một ngôi sao nóng bỏng. Trong Chen Kim Lan, anh đã khắc họa một cách sinh động sự tự do và kiên cường của Ngụy Vô, một cách sống động cảm xúc của nhân vật bằng ánh mắt và biểu cảm vi mô mà còn tạo cho nhân vật một tâm hồn thực sự thông qua những chuyển động và lời thoại tinh tế. Chính kỹ năng diễn xuất có sức lan tỏa cao này đã khiến khán giả gọi anh là người truyền cảm hứng, và Tiêu Chiến đã khẳng định được vị thế của mình trong làng giải trí. Trong các bộ phim tiếp theo Xin lời khuyên cho phần còn lại của cuộc đời tôi và Biển trong giấc mơ của tôi, Tiêu Chiến tiếp tục bứt phá bản thân và thử sức với nhiều thể loại vai khác nhau. Thể hiện đầy đủ chiều sâu và bề rộng trong kỹ năng diễn xuất của mình. Nói đến Dương Dương, nghệ sĩ lão làng vào nghề nhiều năm này cũng có sự nghiệp diễn xuất rực rỡ. Nhân vật Giang Kỳ Liên anh đóng trong Tom Robert giống như một tảng băng trôi bí ẩn, lạnh lùng và sâu thẳm, thật ấn tượng. Trong Army Glory, Dương Dương hóa thân thành một người đàn ông ấm áp và lịch lãm, sử dụng cách thể hiện cảm xúc tột đỉnh để mang đến cho khán giả trải nghiệm tình yêu ngọt ngào. Điều đáng ngưỡng mộ hơn nữa là Dương Dương không chỉ dừng lại ở những vai diễn này mà không ngừng thử thách bản thân, kỹ năng diễn xuất của anh ngày càng tự nhiên và trôi chảy hơn theo thời gian. Tất nhiên, khi nói đến Tiêu Chiến và Dương Dương ở đây, chúng ta không được quên về ngoại hình. Một người trong số họ là chàng trai nhà bên đầy nắng và đẹp trai. Còn người kia là quý ông quyến rũ, trưởng thành và vững vàng. Họ đơn giản là cặp sao song sinh có ngoại hình điển trai của làng giải trí. Nụ cười của Tiêu Chiến giống như tia nắng ấm áp của mùa đông. Có thể ngay lập tức làm tan chảy trái tim khán giả và khiến người. Khí chất của Dương Dương càng giống một ly rượu vang đỏ lâu năm, càng nếm càng thấy thơm. Cả hai đều có những ưu điểm riêng của mình, dù là diện mạo trên thảm đỏ tại các sự kiện thời trang hay trang phục tinh tế trong phim, họ đều có thể thu hút sự chú ý của khán giả một cách chắc chắn. Mỗi lần tôi nhìn thấy một bức ảnh của họ cùng nhau, bức ảnh đó đẹp đến mức khó tin là sự thật. Dù cả hai có phong cách và vị trí khác nhau trên màn ảnh nhưng sự nỗ lực và theo đuổi kỹ năng diễn xuất của họ là điều ai cũng thấy rõ. Mặc dù thể loại tác phẩm của họ có trọng tâm khác nhau nhưng họ đều có thể diễn giải tốt cảm xúc nội tâm của các nhân vật khác nhau. Tiêu Chiến có thể đảm nhận cả những vai sống động, phóng khoáng và những cảnh tình cảm căng thẳng một cách dễ dàng. Ngược lại, dày dặn kinh nghiệm. Tạo hình nhân vật tinh tế như một bức tranh tỉ mỉ tinh xảo, thể hiện kỹ năng diễn xuất sâu sắc. Về danh tiếng, Tiêu Chiến và Dương Dương đều có công của mình. Tiêu Chiến từng trải qua sóng gió và tranh cãi nhưng đã giành lại được sự tin tưởng và yêu mến của khán giả bằng những hành động thiết thực, thể hiện mặt tích cực của mình. Thông qua các hoạt động từ thiện và việc làm tích cực, anh dần thoát khỏi những ảnh hưởng tiêu cực và trở thành đại diện tích cực cho thế hệ mới. Ngược lại, Dương Dương lại được ví như một học sinh gương mẫu trong làng giải trí. Anh là người khiêm tốn và khiêm tốn ngay từ khi mới ra mắt,
dồn toàn bộ sức lực và thời gian cho các tác phẩm của mình. Anh chiếm được tình cảm của khán giả nhờ khả năng diễn xuất vượt trội, đồng thời và không gặp bất kỳ tin tức tiêu cực nào. Nhìn chung, Tiêu Chiến và Dương Dương giống như hai viên ngọc có màu sắc khác nhau, mỗi viên đều có độ sáng chói riêng. Họ tiếp tục có những bước tiến và thử thách trong sự nghiệp diễn xuất, mang đến nhiều bất ngờ và cảm động cho khán giả. Thời gian trôi qua, chúng tôi có lý do để tin rằng hai ngôi sao lớn sẽ tiếp tục tỏa sáng và dùng tài năng cũng như nỗ lực của mình để mang đến cho các bạn những tác phẩm tuyệt vời hơn nữa. 02. Tác phẩm mới của Tiêu Chiến tỏa sáng tại các liên hoan truyền hình nước ngoài. Hành trình xuyên biên giới của một ngôi sao hàng đầu có gì thú vị? Gần đây, một tin tức thú vị được lan truyền nhanh chóng trên mạng, thu hút vô số sự chú ý đổ dồn về nam diễn. Theo báo cáo, tác phẩm mới Daesian Jinji với sự tham gia của anh đã gây chú ý tại hội nghị quảng bá liên hoan phim truyền hình nổi tiếng ở nước ngoài. Ra mắt thành công và trở thành danh sách tìm kiếm nóng chắc chắn là minh chứng cho sức mạnh cá nhân của Tiêu Chiến. Phạm vi rộng. Một minh chứng mạnh mẽ khác về ảnh hưởng. Với tài năng diễn xuất xuất sắc và sự theo đuổi nghệ thuật không ngừng nghỉ, Tiêu Chiến đã nhiều lần vượt qua ranh giới. Vượt qua biên giới quốc gia và giới thiệu phong cách của các tác phẩm điện ảnh và truyền hình Trung Quốc với thế giới. Đây không phải là ngẫu nhiên mà là vị thế của anh như một siêu sao hàng đầu. Xung quanh nghệ sĩ mạnh mẽ một chân dung chân thực của. Nhìn lại quá khứ, đây không phải là lần đầu tiên tác phẩm của Tiêu. Tuyệt tác võ thuật Thần Điêu Đại Hiệp cũng có những khoảnh khắc vinh quang tương tự. Các tác phẩm điện ảnh và truyền hình có sự tham gia của nó đã nhiều lần được công nhận trên trường quốc tế. Đây không chỉ là vinh quang cá nhân của Tiêu Chiến mà còn là sự phản ánh của anh. Danh tiếng quốc tế của các tác phẩm điện ảnh và truyền hình Trung Quốc. Bằng hành động thực tế của mình, Tiêu Chiến đã thể hiện sự chuyên nghiệp và chuyên nghiệp của mình với tư cách là một diễn viên xuất sắc, đồng thời nêu gương mẫu mực cao đáng tôn trọng và học hỏi. Mỗi lần xuất hiện tác phẩm của anh đều mang lại sự kỳ vọng và công nhận cao từ thế giới bên ngoài. Đây không chỉ là sự khẳng định tài năng cá nhân của anh mà còn là sự thể hiện sức mạnh mềm của văn hóa Trung Hoa. Người hâm mộ đã nhiệt tình hưởng ứng tác phẩm ra mắt ở nước ngoài để bày tỏ sự kỳ vọng cũng như tình yêu dành cho Daesian Jinji, tin rằng tác phẩm này hoàn toàn xứng đáng với vinh dự như vậy. Ngoài Thần Điêu Đại Hiệp với sự tham gia của Tiêu Chiến và Trang Đại Phi, một siêu phẩm khác là Thần Điêu Đại Hiệp cũng đã được xác nhận ra rạp vào ngày mùng 1 Tết Nguyên Đán. Trở thành bộ phim lớn đầu tiên trong lễ hội mùa xuân chắc chắn sẽ là một bất ngờ lớn cho người hâm mộ điện ảnh. Họ mang đến nhiều kỳ vọng và bất ngờ hơn. Mỗi nỗ lực xuyên biên giới của Tiêu Chiến giống như một cơn bão mạnh quét qua thế giới, chứng tỏ sức hấp dẫn và tầm ảnh hưởng vô song của anh. Tại đây, chúng tôi không chỉ gửi lời chúc mừng chân thành đến Tiêu Chiến mà còn gửi lời cảm ơn đến toàn thể ekip vì đã làm việc chăm chỉ và nỗ lực không ngừng nghỉ. Chi xuất sắc này có thể vượt qua biên giới quốc gia và vươn ra toàn cầu. Tiếp theo, chúng ta chỉ cần kiên nhẫn chờ đợi. Tin rằng Thần Điêu Đại Hiệp và Thần Điêu Đại Hiệp chắc chắn sẽ tạo nên một cơn sốt xem phim mới trên toàn thế giới và mang đến những bữa tiệc thị giác và tinh thần cho khán giả. Ngoài ra, còn có tin vui về album mới Hewi của Tiêu Chiến sẽ sớm được bán ra. Đây chắc chắn là một phản hồi lớn đối với người hâm mộ. Chúng tôi kêu gọi mọi người ủng hộ một cách hợp lý. Mua sắm khi cần thiết và sử dụng những hành động thiết thực của mình để đồng hành cùng Tiêu Chiến khi anh ấy tiếp tục tiến về phía trước trên con đường âm nhạc và điện ảnh.
đồng thời chứng kiến mọi sự trưởng thành và đột phá của anh ấy. Câu chuyện của Tiêu Chiến vẫn tiếp trình diễn thú vị hơn nữa từ anh ấy trong tương lai nhé.